ơi, lại gần đây với anh. Anh sẽ nói ra tương tư từ bao lâu chôn giấu. Em có biết rằng từ khi ta thuộc về nhau, với anh tìm một ngày buồn thật khó khăn. Này người anh yêu hỡi, ghé sát môi em lại đây. Anh sẽ trao lên đôi môi kia bao yêu thương nhé. Để yên nhé, và vòng tay sau lưng anh ôm chặt đi. Thấy không, con tim anh nói rất cần em. Cứ mãi như vậy thì tình ta sẽ chẳng phai nhòa. Và một thời gian sau em sẽ là cô dâu. Dù anh luôn biết sẽ thật khó đến ngày mà anh luôn mơ thầm, nhưng mong lắm ngày gọi em là vợ yêu ơi. Mỗi đêm anh nhìn lên trời cao luôn nguyện cầu, mong rằng tình đôi ta sẽ mãi mãi được bên lâu.
Dù ngày mai ra sao thì vẫn chỉ yêu người thôi. Dẫu chỉ là giấc mơ em xin mơ hoài. Cuối con đường nắng lên chờ anh đến. Đến khi nào trên thế gian mặt trời ngừng sáng lối em đi về. Ánh mắt này, đôi tay này mãi thuộc về nhau. Là vì em hạnh phúc khi có anh bên cạnh em. Một nụ hôn thật khẽ lên đôi mắt em mỗi khi buồn. Những điều em thầm giấu trong trái tim đã lâu thật lâu. Dù ngày mai ra sao thì vẫn chỉ yêu người thôi. Dẫu chỉ là giấc mơ em xin mơ. Rất lỗi buồn vui rất khó đã có anh ở đây
là buổi lễ thành hôn trọng đại sẽ được diễn ra trong vòng tay yêu thương của tất cả quý vị đang có mặt tại hôn trường hôm nay. Đưa mắt nhìn em qua tấm gương, ta đã gặp nhau bối rối thật lâu. Đêm nay dường như những ánh mắt cùng mẫu song thân đối với gia đình phương mình quan thánh thiết của chúng tôi xin được cúi chào ra mắt toàn thể hơi hơi. Xin cảm ơn rất nhiều.
Hoàng Văn Minh là người cha kính yêu của đứa trẻ Khánh Duy, hôm nay cũng đã là cha của hai con. Ông xin phép được đại diện cho đôi bên gia đình nhà trai nhà gái có đôi lời chúc phúc cho hai con em của mình và chia sẻ niềm vui hạnh phúc mùa đông những ngọn đèn vàng. Anh nhớ từ tình gửi đến em, bạn đời ơi, anh mơ mỗi sáng tỉnh giấc, mắt anh kiếm tìm, tai anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi và vòng tay anh rộng mở đón em. Với em những điều thật lớn lao, sẽ luôn ở đây nơi tim anh tình yêu bất tận. Phút giây anh nghẹn lời vì biết em yêu anh, và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Vì yêu em, ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Em có nghe mùa đông những ngọn đèn vàng? Anh nhớ. Mắt anh kiếm tìm, tai anh lắng nghe, môi anh cất tiếng gọi và vòng tay anh rộng mở đón em vào lòng. Xây tương lai, xây ước mơ trên đường anh tìm.
rồi gặp được em làm lòng anh ấm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn, mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc. Chỉ thế thôi mà vui, và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc nên vỡ trời. Vâng, tất cả tình cảm thân yêu chỉ mong được nhận được những nụ cười trên môi của người thân yêu, những học sinh thành ông bà cha mẹ của mình. Điều đó là mục đích sống cao nhất của tất cả chúng ta, cho dù gian nan vất vả bao nhiêu. Vâng, xin nhờ những bó hoa tươi thắm để cô dâu chú rể cùng dân tặng bà và hai vị mẹ kính yêu trong giây phút kỷ niệm ngày hôm nay. Tôi thương con tôi biết đêm trường sau vòng tròn.